Để kiểm soát lượng đường trong máu, người bệnh tiểu đường không nên ăn trái cây có chỉ số đường huyết lớn hơn 55 GL hoặc tải lượng đường huyết lớn hơn 20, chẳng hạn như 1. Trái cây sấy. Trái cây sấy, đặc biệt là các loại bổ sung đường, sở hữu hàm lượng đường cao hơn nhiều so với hoa quả tươi. Ví dụ, trung bình 100g mơ sấy có thể chứa khoảng 53,4g đường, gấp hơn 5 lần hàm lượng đường trong mơ tươi, tương tự với nhiều loại quả khác như nho, đào, mận, trà là. Với hàm lượng đường cao như vậy, các loại trái cây sấy khô nên được cân nhắc để tránh hoặc giới hạn hàm lượng tiêu thụ xuống dưới 30g một ngày trong thực đơn cho người đái tháo đường. 2. Mứt hoa quả. Tương tự trái cây sấy khô, mứt hoa quả cũng chứa rất nhiều đường tinh luyện và sở hữu tải lượng đường huyết ở mức cao. Ngoài ra, do quá trình chế biến, những thực phẩm này có thể mất đi khá nhiều dưỡng chất như chất xơ, vitamin C, E. Vì vậy, tiêu thụ các loại mứt hoa quả vừa không đem lại nhiều lợi ích cho sức khỏe, vừa có khả năng làm tăng lượng đường trong máu. 3. Trái cây đóng hộp. Trái cây đóng hộp không chỉ có chỉ số đường huyết và tải lượng đường huyết ở mức trung bình, mà còn tiềm ẩn nguy cơ chứa nhiều đường bổ sung, các chất hóa học, chất bảo quản độc hại. Vì vậy, để tránh tăng lượng đường trong máu và các vấn đề về đường tiêu hóa có hại cho sức khỏe, người bệnh tiểu đường nên hạn chế các loại hoa quả đóng hộp trong thực đơn hàng ngày. 4. Nước ép trái cây. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ, uống nước ép trái cây có thể làm tăng đường huyết nhanh chóng. Bởi lẽ, so với trái cây tươi, nước ép vừa chứa ít chất xơ, vừa sở hữu hàm lượng đường cao. Do đó, người bệnh tiểu đường nên cân nhắc trước khi bổ sung thức uống này vào chế độ dinh dưỡng. 5. Sầu riêng. Tuy sở hữu chỉ số đường huyết tương đối thấp, sầu riêng vẫn nằm trong danh sách những loại trái cây người tiểu đường không nên ăn do hàm lượng đường cao. Cụ thể, 100g loại quả này có thể cung cấp khoảng 27g đường, nhiều gấp 2-3 lần các loại trái cây khác. Vì vậy, nếu ăn sầu riêng không điều độ, người bệnh có thể vẫn phải đối mặt với nguy cơ tăng đường huyết và tăng cân. 6. Mít. Mít nằm trong danh sách những loại trái cây người tiểu đường không nên ăn bởi loại quả này tiềm ẩn nguy cơ gây thừa cân, béo phì. Cụ thể, mít sở hữu chỉ số và tải lượng đường huyết ở mức trung bình. Tuy nhiên, loại quả này có thể cung cấp hàm lượng calo tương đối cao. Do đó, người bệnh tiểu đường nên ăn mít với khẩu phần điều độ để tránh tăng cân mất kiểm soát. 7. Măng cụt. Măng cụt cung cấp hàm lượng đường, calo và tinh bột tương đối cao. Do đó, nếu không kiểm soát khẩu phần trong thực đơn hàng ngày, người bệnh có thể phải đối mặt với nguy cơ tăng đường huyết và nhiều tác dụng phụ khác như thừa cân, béo phì, huyết áp cao. 8. Chôm chôm. Chôm chôm nằm trong danh sách người bệnh tiểu đường không nên ăn trái cây vì do sở hữu hàm lượng đường tương đối cao. Không những vậy, lượng đường trong chôm chôm còn có xu hướng tăng cao khi quả chín, tiềm ẩn nguy cơ làm tăng đường huyết, cholesterol trong máu và kéo theo các bệnh lý tim mạch. 9. Sake. Trung bình, 100g quả sake có thể cung cấp khoảng 33g đường bột. Với hàm lượng kể trên, loại quả này sở hữu khả năng cao gây tăng đường huyết cho bệnh nhân đái tháo đường. Vì vậy, người bệnh tiểu đường cần thận trọng khi tiêu thụ sake trong chế độ dinh dưỡng hàng ngày. 10. Dưa hấu. Chỉ số đường huyết của dưa hấu nằm trong mức cao, tiềm ẩn nguy cơ làm tăng lượng đường trong máu, đặc biệt là khi tiêu thụ dưa hấu dưới dạng nước ép. Ngoài ra, dưa hấu cũng cung cấp tương đối nhiều nước cho cơ thể. Nếu tiêu thụ không kiểm soát loại quả này, người bệnh có thể phải đối mặt với khả năng hấp thụ nước quá mức, gây tăng huyết áp tạm thời và thúc đẩy bệnh tiểu đường khởi phát biến chứng.